gì bự ghê luôn á. Đúng rồi, thế này. Xin chào cả nhà. Hồi sáng mớm đi cái lúa sớm cả nhà ơi. Rồi cái gần bờ đất nè. Đất ruộng bên đây nè. Rồi mớm bên cái ống bọng bên đây á, mớm nghe cá nó kêu gọt gọt trong cái ống bọng nè. Mớm cái lúa hồi sáng giờ ở trên bên cái bên đất ruộng nè. Bên đây nó chảy nước cạn nó chảy ra ngoài sông rồi nè. Giờ có cái ống bọng đây mà nãy giờ mớm cái lúa mà nghe nó gọt gọt trong cái ống bọng nè. Mớm đợi cái lúa cho rồi đặng mớm đi qua đây bắt cá về ăn buổi sáng cả nhà ơi. Giờ mời cả nhà đi theo mớm bắt cá cả nhà. Nãy mớm nghe mà chịu không nổi luôn á. Bọng nước nó ra cả nhà. Có cái cây thật dơ cả nhà. Để mớm chặn ra đây lại. Chạy lên đó rồi cả nhà. Giờ mớm đi mò cái ống bọng này là đủ ăn buổi sáng rồi cả nhà ơi. Ôi quá trời tiếp luôn cả nhà. Rồi nó bò lên luôn nè. Ô thấy cưng không? Ôi ở đã luôn. Ở hàng chia nước nó ra ruộng rồi nè. Mớm cái bên mà mớm nghe biết phải không nữa. Bây giờ cấy nó xong rồi giờ mớm qua bắt cá luôn. Ôi trong đây nó ụt nữa cả nhà ơi. Biết sao bắt đây. Cả nhà cái cá gì trong đây lại gột gột nữa nè. Vô mánh rồi. Chặn cái tay ra đi cày luôn. Cá lóc trời ơi nó chui vô đây. Ủa đâu đây con nữa. Chui vậy thì khó bắt. Cá chơi. Nhìn rồi. Ôi ơi. Cá chơi cả nhà ơi. Cá trắng ngon ghê. Món mẹ ngạnh nữa không. Quá đã. Còn cái gì trong đây này nó còn gột gột nữa nè. Cái gì cũng. Wow, dính được cái gô. Úi trời. Wow, cái gù cái đồng cả nhà ơi. Ở hàng chi mắm nghe gột gột luôn rồi. Rồi đây được cái gù này. Chui vô cái cây này nè. Mát mở nè. Khó bắt quá. Chui nó ra đi vậy. Cái gù nẹt. Rồi chui lại. Như con cá có con cá gì bự nè. Đụng cái đuôi mà nó. Ôi. Có con bự nữa nhà ơi. Wow. Ở hàng chi đi. Nước nó cạn là nó rút ra là có con bự nữa nha. Mới xà lúa luôn. Nó đẻ rồi nó ốm rồi. Ôi rồi gô này nhiều lắm nha. Chui vô bọng. Wow, dính cái gô nữa rồi.
Cá gôn đây nhiều luôn. Ồ đã ghê không. Ồ vô mánh mà. Vô mánh vô mắm bữa nay đi cái lúa rồi. Mỏ ở ngoài không nó lấy ra đây không? Để mắm mà tháo mấy ông bọc ra cái nhà. Để bọc này đẩy nước ra. Ra vô nè. Mắm tháo này ra mắm thì dễ bắt cá luôn. Gì hết rồi nhà ơi. Ồ cái ngô nè. Wow, cái bí. Ồ ổ quay luôn. Ngon lành. Có hàng chi trong đây nó mát nó vô đây. Ồ cái ngô này cái đã luôn. Wow. Hàng chi nó rút mà nó chui vô đây để mắm nè. Dở cái này ra hồn mắm đậy lên. Không biết trong đây có không mà nó trốn đây. Ôi, cá gì bự ra đó. Wow. Cá lóc cả nhà ơi. Ôi ơi trời bá luôn. Ừ, nhờ mớm dở này lên mà. Như còn con gì dưới đây đó ta. Ôi dở lên cá lóc. Không dở lên là chắc khó bắt luôn á. Đây trong đây có cái bánh xe nè. Bánh xe đậy lại nó chặn cây lại cứng quá trời. Sáng nay trời ơi cá chơi chắc có chơi có cá chơi nữa. Cá chơi con làm gì? Cái cá chơi mới đẻ rồi nha. Cá gì chuối dưới đây. Cá sặc. Ôi trời ơi. Cá chơi nữa. Cá ngô. Cá ngô nhiều ghê. Wow, cá ngô nữa nè. Rồi cái chuối. Không ăn vào tay là anh nẹt là cái tay là gọt rồi luôn xong phiên luôn. Cá nhiều quá, cái mương này cá nhiều quá. Ủa, ủa, ủa. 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 Ủa, ủa, ủa. Ủa. Dính cá gì rồi xảy luôn rồi. Wow, cá sạch. Trời ơi, ngô bự. Wow, chui vô tay luôn. Vô mánh mớm luôn rồi. Ôi nó trốn đây nữa nè. Ôi sắc kẹt luôn. Wow. Sáng nay mớm đi cây lúa rồi nhờ ơi. Tập cái bên ruộng của mớm luôn nè. Mớm phát hiện bên đây có cái đường nước nó đang thả nước ra nè, nước ra sông nè cả nhà. Mắm cái lúa tranh thủ cái xa sông rồi mắm đi qua đây bắt cá về đừng làm cơm buổi sáng ăn rồi cái ông bụng này mà cá thấy ham luôn cả nhà. Cá gô, cá lóc, cá gô phi luôn cả nhà, cá chơi nữa. Trời, mạnh ghê. Rồi mắm tranh thủ cái lúa cho lẹ lẹ đang mắm qua đang bắt cá nghe nó gột gột trên cái hang mà cái đường mương đó nó có ông bụng đậy rồi đó. Ôi cá đi hàm cả nhà ơi. Cá chơi cá lóc nè. Ôi. Nó ngon không có phi cả nhà. Cá gô mời chà bá. Mấy cá nhỏ này mớm về mớm thả lại nuôi cả nhà ơi. Còn mấy cá bự này mớm rộng để dành ăn từ từ chứ nhiều quá ăn không hết đâu. Để không nước nó cạn rồi đó rồi nắng hạn này nè. Là cá nó chết tội nghiệp lắm. Mớm bắt về mớm thả lại nuôi lại. Ôi cá chơi cả nhà, cũng quay rồi. Giờ mớm về làm cơm ăn cả nhà ơi. Mớm cũng xin kết thúc video tại đây. Cả nhà ủng hộ kênh của mớm một like, đăng ký, chia sẻ cả nhà. Mớm xin chào cả nhà.